Mặt đang thui rồi. Quay mặt mày coi coi Bon. Chảy mồ hôi kìa. Đổ vô đây nè. Bon, không có hất ra vậy. Làm nhiệt tình lên coi Bon. Trời ơi, còn ngồi ghế nữa chứ. Ghế nó đi giờ á. Xong bộ đồ luôn rồi. Giặt cái này chữ khó ra lắm nha. Thôi cho nó trộn kìa. Đây, coi giặt nhà nữa rồi con tặng heo.